Không cẩn thận để giọt máu rơi lên tảng đá này. Chỉ trong tích tắc, nó lại bị hút vào một không gian hoàn toàn mới. Nơi đấy đất đai màu mỡ và mềm xốp. Nước suối ngọt ngào và mát lạnh. Còn có khả năng chữa lành vết thương. Ồ, không ngờ khả năng chữa trị của dòng suối này mạnh như vậy. Những vết thương trước đây giờ ngay cả sẹo cũng biến mất. Sau khi kiểm tra một lúc, Tô Thanh Nhiễm phát hiện ra rằng không gian này không chỉ có nước linh thiêng để chữa thương, mà còn có thể lưu trữ đồ vật. Thế là anh lập tức bỏ những tài liệu quý giá của cha, cùng với một số món đồ rẻ tiền còn sót lại trong nhà. Toàn bộ đều ném vào đó. Trước khi rời đi, anh nhìn cây lựu sai chĩu của trong sân. Hồi tưởng lại kiếp trước, khi cả gia đình vui vẻ quây quần bên gốc cây lựu. Nghĩ đến đây, Tô Thanh Nhiễm quyết tâm mang cây lựu này đi. Mặc dù anh đã cố gắng giảm thiểu tiếng động, nhưng tiếng đào đất vẫn thu hút một đám người. Nay khi cánh cửa sắp bị phá tung, Tô Thanh Nhiễm vội vàng ôm chặt cây lựu, trong lòng thầm niệm vào đi. Ngay sau đó, anh và cây cùng biến mất khỏi sân. Bước vào không gian, Tô Thanh Nhiễm vội dùng nước linh tưới gốc cây. Chớp mắt, thân cây thẳng đứng dậy. Cây lựu sống lại. Đã trồng được cây trên đất này, thì chắc chắn trồng rau và ngũ cốc cũng không thành vấn đề. Từ nay không cần lo lắng về lương thực nữa. Hiện tại điều quan trọng nhất là tích trữ vật tư trước khi rời đi. Thuận tiện mang theo tất cả những thứ của nhà Tiêu. Khi tiếng động bên ngoài hoàn toàn biến mất, Tô Thanh Nhiễm mới xuất hiện từ không gian, nhanh chóng chạy về phía nhà họ Tiêu. Tô Thanh Nhiễm, cậu đi đâu rồi? Sao bây giờ mới về? Thanh Nhiễm, tiểu quân đau răng quá. Đông của chuẩn bị đưa chúng tôi đi bệnh viện, nhưng xe đạp của anh bị cậu lấy đi rồi. Đau răng chắc không phải do ăn kẹo sữa chứ? Đồng chí Tẩm, kẹo sữa này là hai mẹ con cô ấy lấy trộm. Đau răng là đáng đời. Cậu đừng đổ lỗi cho tôi. Thanh Nhiễm, cậu nói gì thế? Xe đạp đâu rồi? Cậu để ở đâu? Xe đạp tôi mượn cho bạn học rồi. Gì cơ? Sao cậu có thể tùy tiện cho người khác mượn xe đạp nhà mình? Cậu còn biết xấu hổ không? Đó là xe đạp của tôi. Muốn cho ai mượn thì cho. Cậu quản được sao? Thẩm Văn Phương tuy giận run người, nhưng trong lòng lại âm thầm mong chờ phản ứng của Tiêu Đồng Quốc. Đồng Quốc rất yêu quý chiếc xe đó. Nếu biết Tô Thanh Nhiễm tùy tiện cho người khác mượn, chắc chắn sẽ nổi giận. Quả nhiên, Tiêu Đồng Quốc sau khi nghe xong, luôn mím chặt môi, sắc mặt vô cùng khó coi. Tô Thanh Nhiễm, bạn học ở với cậu cả ngày là nam hay nữ? Sao tôi không biết? Cậu còn có bạn học thân thiết như vậy sao? Kệ việc của cậu. Cứ cho phép hai người thanh mai trúc mã, còn tôi thì không thể có một người bạn tốt à? Đồng Quốc, cậu đừng giận. Thanh Nhiễm sắp kết hôn với cậu rồi. Làm gì có chuyện lúc này còn ra ngoài, và có quan hệ mập mờ với bạn học nam khác. Lời nói vừa dứt, Tô Thanh Nhiễm lập tức tát một cái. Bản thân cậu thích, có quan hệ mập mờ với đàn ông khác thì thôi. Còn mở miệng vu oan cho tôi. Xem tôi có tát nát miệng cậu không? Nói xong, Tô Thanh Nhiễm lại tát thêm một cái nữa. Nhìn thấy cảnh này, Tiêu Đồng Quốc lại cảm thấy an tâm một cách khó hiểu. Tô Thanh Nhiễm kích động như vậy, chắc chắn là sợ tôi hiểu lầm cậu. Cũng đúng, gia đình họ Tô quản giáo rất nghiêm. Tô Thanh Nhiễm không thể nào có quan hệ mập mờ với đàn ông bên ngoài được. Thôi, đừng đánh nữa. Thanh Nhiễm, tôi tin cậu trong sạch. Chỉ là nhà không có xe đạp. Ngày mai bất tiện, cậu đi tìm bạn học lấy lại xe nhé. Tiêu Đồng Quốc, tôi không ngờ cậu lại keo kiệt như vậy. Tôi đã hứa bỏ rồi mà. Sao có thể ngay lập tức đòi lại được? Nhà máy cơ khí cách đây chỉ vài bước chân. Cậu không thể rộng lượng một chút, vượt qua được sao? Được, Tô Thanh Nhiễm. Tôi sẽ không đòi đồ của cậu nữa. Xe đạp tôi tự mua. Được, cậu có cốt khí. Vậy thì trả lại đồng hồ và bút máy tôi tặng cậu. Tiêu Đồng Quốc nhìn chằm chằm vào anh với ánh mắt đỏ hoe. Bỗng nhiên hiểu ra ý đồ của anh, liền lập tức trả lại đồng hồ và bút máy. Tô Thanh Nhiễm, cậu đừng hối hận. Chiếc đồng hồ này cậu đã lấy rồi.
Muốn đưa lại tôi cũng không nhận đâu. Hừ. À, sao lại khác với những gì tôi nghĩ? Không lẽ hôm nay cậu ra ngoài, thật sự gặp được bạn học nam nào đó, nhưng ngoài tôi ra, còn ai sẵn sàng chịu áp lực lớn như vậy? Cưới cậu chứ? Không đúng, không đúng. Chắc chắn là cậu thấy tôi chậm trễ chưa đăng ký kết hôn, nên giả vờ tức giận. Đợi mẹ từ quê lên, sẽ nhanh chóng tổ chức tiệc cưới, tránh để cậu suốt ngày cãi nhau với tôi. Thẩm Vân Phương, khóe mắt ngập tràn nước mắt, bước đến bên cạnh Tiêu Đông Quốc, chuẩn bị đổ thêm dầu vào lửa. Đông Quốc, điều tại tôi không tốt, lại khiến hai người cãi nhau. Tôi tưởng chiếc xe đạp đó là mua cho cậu. Không sao, cậu ấy giúp đỡ bạn bè thôi. Chúng ta đi bộ đưa Tiểu Quân đến bệnh viện đi. Dù sao cũng không xa. Ba người vừa đi, Tô Thanh Nhiễm liền bắt đầu thu dọn đồ đạc không ngừng. Trước tiên, anh bỏ số tiền tích góp được trong những ngày qua, cùng với thuốc mà anh đã lấy từ bệnh viện trước đó, đều nhét vào không gian. Sau đó, anh cũng bỏ hết nồi niêu xong chảo mua để chuẩn bị cưới, cùng với đồ ăn vặt vào đó. Còn về những món đồ nội thất mà anh đã mua thêm trong nhà, thì đợi trước khi đi thu dọn cũng chưa muộn. Sau đó, Tô Thanh Nhiễm lại đến nhà bếp. Do 2 ngày này anh không đi chợ, trong bếp đã thiếu đi kha khá đồ. Anh bỏ toàn bộ số trứng và lương thực còn sót lại, cũng đều nhét vào không gian. Làm xong tất cả mọi thứ, Tô Thanh Nhiễm ngọt ngào chìm vào giấc ngủ. Sáng sớm hôm sau, một tiếng gõ cửa gấp gáp vang lên. Tô Thanh Nhiễm, cậu mau ra ngoài một chút.